tiễn dặt người yêu. 7. Về đến nhà đúng ngày người yêu đi nhà chồng. Nhà em tiệc đã nồng gian trong, mé hiên ngoài tiếu tít gánh đen vẫn đợi. Điều đen em chùm đầu phất phới, tà áo anh khoác vội bay nơi. Tiễn bạn tình ta ơi, tiễn người yêu ta hỡi. Tiễn bạn tình lên nhà chú, dặn người yêu lên nhà chồng khỏi lạ. Yêu em, anh tiễn đưa em đến tận đầu đường, đến tận nhà chồng, em với anh hẹn ước liên duyên. Nhưng phép cả có gốc tùng, phép hiên có gốc quế. Phép lớn mẹ hiền anh thôi giữ trong tim. Anh đi, mẹ hiền ngăn anh hai bận, giữ anh ba lần. Ôm chặt cổ con níu lại, không đi, không, không đi, không đến, không, không đến con ơi. Sợ gươm sắc con người sẽ kề đùi, gươm bén con người sẽ chặt cổ, bát canh người sẽ bỏ bùa mê, bát cơm người sẽ trộn thuốc chết. Không đi, không, không đi, không đến, không, không đến. Anh yêu mới nói, không sợ, không, không lo. Gan óc liền đây, đầu nối cổ. Việc bấy nhiêu con tính đủ rồi. Gươm con người, gươm mỏng, gươm tồi. Chặt tàu chuối mà quằn, phạt bãi phân khô mà mẹ. Gươm con đây, gươm sắc, gươm thép kinh. Mũi đến chui một lưỡi sáng lòe. Ta chém đứa kia giành lại vợ. Không lấy được nàng, ta làm giặc giữa phủ. Không lấy được em, anh làm loạn giữa mường. Cha mẹ ngăn dây tình tằng tặc, cha mẹ giữ đường tình không nghe. Chết trong lòng người đẹp, chết trong lòng người yêu. Được chết cùng em không hề tiếc hận. Mất bạc ném sen bằng đồng vụn, vài trăm năm coi như chỉ thừa. Há quên ư, lời thề ước năm xưa. Đã tàn giữa trời, ta chém băng. Rồi sẽ ra sao mặc lòng, dù khăn trắng bay lên ngọn mốc, dù khăn đen quấn chặt ngọn gươm, chui gươm gãy gầm sàn thành củi, dù đầu mình chín khúc phanh phui, ngày miếng cơm xin nghĩ giúp mẹ ơi, chết giữa ngày xem bằng sưởi nắng, chết giữa rừng cỏ lặng coi như ngủ ngày. Không nói dối mẹ anh không thả, không nói quanh mẹ hiệp không buông. Anh yêu lại nói, không đi, con không đến, không đến, con không đi. Con mẹ nay bụng đói dã rời, hãy nấu cháo con ăn khỏi đói, hãy nấu canh làm thuốc lại người, dù cơm thừa của cô vẫn tốt. Cá em bỏ mớ càng ngon, xôi lạnh queo đáy giò càng bùi, súng đẹp, súng bị chắc, nỏ đẹp, tên thuốc nhọn bước lên. Con sẽ đi ngắm ngọn bổ quân bắn sóc, ngắm ngọn dâu da bắn chuột, ngắm ngọn tre xanh bắn náy, ngắm ngọn sấu bắn rơi con sóc truyền cành, và dối mẹ anh đi đưa tiễn bạn tình. Phút giây một lát nhanh, nước tràn ruộng thang chồng quẩy cánh, quẩy cánh qua đồng rộng, người đẹp anh yêu cất bước theo chồng, vừa đi vừa ngoảnh lại, vừa đi vừa ngoái trông. Chân bước xa lòng cảm đau nhớ, em tới rừng ớt ngắt lá ớt ngồi chờ, tới rừng cà ngắt lá cà ngồi đợi, tới rừng lá ngón ngóng trông. Anh tới nơi em bẻ lá xanh em ngồi, được nhủ đôi câu anh mới đành lòng quay lại, được dặn đôi lời anh yêu em mới chịu quay đi. Không quay đi sợ chồng em sẽ pha thuốc chết, không quay lại sợ chồng em sẽ bỏ thuốc mê. Trâu ăn cỏ đầm sen, bò vừa gặm mai vàng đến phá, hun hút trên đường vẻ trắng trong một đóa hồng tươi. Xin hãy cho anh kề bóp mạnh, cuốn quanh vai ủ lấy hương người, cho mai sau lựa xác được hơi, một lát bên em thay lời tiễn dặn. Con nhỏ hãy đưa anh ấm, bé xinh hãy đưa anh bồng, cho anh bế con rồng đừng ngượng, những con rồng con phượng đừng buồn. Bé ngoan giống bố không, hay là bé giống chú, giống bên họ mẹ trắng hồng,
hay má đúng như người tình cũ. Hãy đưa tay cho anh đeo nhẫn, nâng cánh tay cho anh tra vòng. Tra vòng này vòng nén bé ơi, mà nay che sậy ngả vàng lá rụng, đám trứng sâu đã nở bướm rồi, bướm nở rồi bướm lượn bướm bay. Anh yêu em, lẽ tiễn đưa em đến tận nhà chồng, nhưng chiếc chiếc trên cao lượn vòng gọi anh quay lại, anh quay lại. Trên ngạn dưới thấp bay quanh nhủ anh quay đi, anh quay đi. Chảo trốn rừng xanh nơi thường lôi tới, nước dập bè chìm, sóng xô bè vỡ. Bè chỉ trôi ba xuống mất rồi, đôi ta yêu nhau chưa chọn một ngày, chưa đầy một khắc. Của không mua lẽ đâu được giữ miệng anh, chỉ cá liền với nước, chỉ lúa liền với ruộng. Tiễn đưa em, thôi anh quay lại em ơi. Em yêu bè nói, đừng vội anh, đừng vội. Sao khôn lúa trên trời còn đợi, áng mây kia vương vấn còn chờ. Đôi ta xa nhau rằng giặc nỗi niềm tưởng nhớ, mùa sắp rơi ào đồng cỏ. Đừng bỏ em trơ trọi giữa rừng, đừng bỏ em giữa dòng sóng thác trào dâng. Thác trào dâng ngang dòng củi vướng, gặp nhau đây thoát bỗng chia lìa. Đôi ta yêu nhau đợi cái tháng năm lau nở, đợi mùa nước đỏ cá về, đợi chim tăng ló hót gọi hè. Không lấy được nhau mùa hạ, ta sẽ lấy nhau mùa đông. Không lấy được nhau thời trẻ, ta sẽ lấy nhau khi quá muộn về già. Quá hai lần, quá ba lần, quá cổ cao thêm mấy ngấn, quá vẫn tươi giòn đỏ đắn, quá đẹp hơn hội con gái trắng ngần, quá đẫy đà hơn thiếu nữ đang xuân. Lời tình tự lắng sâu trong dạ, yêu em, anh tiễn đưa em về tới tận nhà. Đôi ta đập gót đường dài, dạo gót được xa. Đi đây rừng lá ráy ố vàng, bước tới gốc tơ hồng đầu bảng. Cây sổ bên đường nảy lộc khai hoa, quấn quýt vợ chồng chim nhạn. Đôi uyên ương ngấp nghé cửa hang, hoa ấy dập dờn chơi ngang sông Mã. Còn thương nhau xin sắp gối riêng chờ, duyên phận mai sau hoặc sẽ có ngày thỏa nguyện. Đôi ta yêu nhau, duyên bản duyên đừng úa, tình mừng tình chớ phai. Rẽ đi và qua đi, cùng sánh vai vòng đi và thẳng tới. Núi tiếp núi chập trùng, bãi tiếp bãi gập ghềnh. Tới gốc mũ xanh đỉnh đèo trâu cọ, con cọ con vươn sừng dài quanh quắt. Con quẩn quanh níu gọi anh về, nhưng anh không về. Yêu em, anh đưa em tận bản, thương em, anh tiễn em thẳng tới tận nhà. Đồn về xuôi tiếng đồn bằng thuyền, đồn lên ngược tiếng đồn bằng voi, đồn đến anh tiếng bằng núi đá. Rằng nhà chồng em, hoa nhà vẽ hoa sen, cột kèo đéo đuôi én, mép xanh bằng trằn trặn, buồn thờ một gian tiên. Đồn mười voi lên mà lạc, còn bạc nén sầu đâu cũng thấy. Bao nhiêu gỗ đều sát bạc, bấy nhiêu lạt đều bóp trơn. Cột nhà phải voi kéo, vách nhà phải voi hương. Khung bếp đủ trồng rau muôn vườn, còn cho nhà thả sức voi lượn. Nhà rộng mười muôn cửa, bộ câu bay không tìm nổi lối ra. Đường ưa chạy chục ngày đêm chẳng suốt. Kịp khi đến xem, dựng ba thân cột lau, dựng bốn chân cột sậy, dựng nghiêng bên vũng trâu, dựng trống bên bãi cỏ, dựng tám gian vợ chồng chui vừa đủ. Chim chích đậu mà siêu, chim siêu đậu mà đổ, gà nhạnh sàn uống nước mà tung, chó lọt đầu hợp đuôi. Xuyên ngọn giáo thừa cái, em yêu ở sao nổi, người đẹp của anh ở thế sao đành. Lên sàn vách sợ gãy, trèo sàn mọt sợ sụp, anh mới giả làm chuột lên đằng cửa sổ, giả làm chim én chưa qua kẽ mái, vụt bay vào giữa nhà. Em leo lên thang dậy, xịp ngồi lại bố chồng trên đầu, nhậu chậu thương dọn cơm ăn, hai đĩa tưởng đĩa cá, cúi xuống hai đĩa rau, lòng trọng một bàn lớn, không ăn đói cào ruột, ăn vào tắc họng không trôi, vừa ăn vừa ngứa cổ rát lưỡi, nuốt xuống như tên độc trúng nai,
Anh dặn em, dặn cho hết lời, nhủ lòng thương, nhủ cho hết nhẽ. Bậc thang cuối nhà chồng chớ ngồi, ghế chị chồng ngồi chớ đụng. Anh chồng đẹp đừng lạ lơi, không phải bạn tình đừng ngấp nghé. Giã gạo đừng chửi lợn, chăn lợn đừng chửi gà. Con khóc đừng dụa con chết bù đâu xa. Con khóc phải khẽ dỗ, hẵm con lên khẽ nựng. Gõ cột nhẹ nhẹ ru, đi mương đừng gỡ cháy. Về nhà đừng ngắm bóng trong nồi, dỗ con đừng vội ngủ, trái tim đừng quên tình cũ. Đi mương đừng nói xấu em cô, đi ruộng đừng nói xấu bà bác. Nhổ mạ đừng oán trách anh chồng, trẻ mũi cao đừng nói xấu bố. Ở nhà đừng nói xấu em. Bởi sạn sau có nhà bác, đầu quản có ông anh, dự cao có bố chồng ngồi. Trái phép người lấy gì mà tin, phạm luật người lấy gì mà đền. Cúng gà người không thèm, cúng lợn người khẽ liếc. Mổ voi người mới ngoảnh mặt xem, mà em tuổi cực lấy đâu có. Nhưng em nghèo khó kiếm đâu xa.